Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Hi guys, welcome back to Mọt Game channel. Marvel Spider-Man Miles Morales. Đoạn trailer kéo dài khoảng 90 giây vừa được công bố của Marvel Spider-Man Miles Morales kể lại khá nhiều chi tiết về cuộc hành trình của Miles Morales, tuy nhiên vẫn còn giấu rất nhiều chi tiết lớn để dành công bố sau. Vậy qua trailer này chúng ta biết được những gì? Và qua những thông tin thêm mà Insomniac Games hé lộ, chúng ta biết thêm những gì? Hãy cùng Mọt soi hàng đoạn trailer này nhé! Đồ họa và khung cảnh. Suốt chiều dài của đoạn trailer Marvel Spider-Man Miles Morales, chúng ta có thể thấy thành phố New York đang ở giữa kỳ nghỉ đông và dĩ nhiên không thể thiếu những phụ gia đặc trưng như cảnh tuyết rơi, các mảng trắng của tuyết trên đường và trang trí phong cách Noel trên các tòa nhà. Theo thông tin hé lộ từ nhà phát triển thì đây là một phiên bản có tính cải tiến so với bản gốc. Chúng ta có thể hiểu là thành phố New York vẫn dùng khung của bản gốc nhưng được thêm thắt các yếu tố của mùa đông cùng nâng cấp về đồ họa để khai thác triệt để sức mạnh phần cứng của PS5. Trong vài đoạn cảnh đường phố, chúng ta có thể thấy các mảng phản chiếu bóng nước như thật. Một màn từng gây phốt mạnh cho Marvel Spider-Man gốc khi thêm vào trong trailer giới thiệu xong đến khi game ra lại cắt bỏ. Lần này với sức mạnh của hệ máy mới, khả năng chúng được giữ lại có vẻ sẽ cao hơn rất nhiều. Bên cạnh đó, bạn cũng có thể nhận ra sự hào nhoáng bất ngờ với độ chi tiết cực căng trên bộ trang phục người nhện của Miles Morales, cũng như các hiệu ứng cháy nổ vật lý. Có thể nói chúng ta sẽ được thưởng thức một Spider-Man mới với đồ họa chuẩn PS5, hứa hẹn sẽ hoành tráng hơn phiên bản trước trên PS4 vào năm 2018. Trang phục và kỹ năng. Ngay đầu trailer, đập vào mắt người xem chính là bộ trang phục người nhện được thửa riêng dành cho Miles Morales, khác với trang phục mặc định của Peter Parker hồi 2018. Bộ đồ của nhện gốc Phi là hàng chính gốc, lấy từ bộ truyện tranh nhưng được cải tiến thêm một số chi tiết. Ví dụ như là các vân mịn trên bề mặt khiến nó trông cool ngầu hẳn lên. Trong quá trình chiến đấu với kẻ địch, chúng ta thấy Miles Morales ra tay bằng những kỹ năng khác nhau như tàng hình hay Venom Strike. Nếu theo cơ chế cũ thì kỹ năng dạng Power sẽ mở theo từng bộ trang phục, thì chúng ta sẽ có một bộ sưu tập khá trang phục cho Miles Morales. Tất nhiên là nhà sản xuất chưa hé lộ gì về gameplay, nên việc liệu nó có dùng cùng một cơ chế với phần đầu hay không vẫn chưa rõ. Vẫn có khả năng việc điều phối kỹ năng được rút gọn lại thành cái gì đó đơn giản hơn, và khi đó việc có nhiều bộ trang phục với Miles có vẻ không chắc lắm. Nói về kỹ năng, chi tiết tung người rơi xuống có động tác chơi với của Miles Morales cũng khiến các fan suy nghĩ. Liệu đó là chi tiết thể hiện sự chưa thuần thục khi lướt trên không của cậu trai này so với động tác điệu nghệ của Peter Parker? Hay đấy là phong cách trẻ trâu đặc trưng của một tay người nhện tập sự? Một game nghĩ đây là một đoạn ở phần đầu khi Miles mới vào vai anh hùng Spider-Man, thế nên là lúc bay lượn tung người còn tương đối bỡ ngỡ. Rất có thể là ở đoạn sau của game động tác này sẽ thay đổi và thuần thục hơn. Số phận của Peter Parker. Đây vẫn là phần khiến cho các fan lo lắng nhất. Theo nội dung của series truyện tranh Ultimate Comics, Spider-Man, Peter Parker sẽ bị Green Goblin giết chết. Biến cố này khiến cho Miles Morales vốn chỉ muốn an phận sống ẩn mình, buộc phải thay đổi cách nghĩ và quyết tâm trở thành một siêu anh hùng. Điều này lại càng thể hiện rõ hơn khi ngay từ đầu trailer đã cố ý trích dẫn lời nói của Peter Parker với Miles như một sự trao quyền. Nếu điều này xảy ra, thì rất có thể ở phần prologue của Marvel Spider-Man Miles Morales sẽ có một đoạn nói về cái chết của Peter Parker và việc Miles Morales kế tục ý chí của Peter để trở thành người nhện số 2. Tuy nhiên, hãy nhớ một điều, Marvel Spider-Man Miles Morales không buộc phải giống truyện tranh Ultimate Comics Spider-Man. Ở cuối phần trước, cả Miles Morales lẫn Peter Parker đều hé lộ khả năng nhện của mình cho nhau xem, từ đó biết được thân phận của nhau. Câu chuyện đến đây vẫn có thể đi theo hướng của truyện tranh thuộc thế giới Earth 1048, khi đó Peter Parker cần phải truy đuổi bọn Inheritors và vắng mặt khỏi thành phố một thời gian. Lúc này Miles Morales sẽ tạm thay thế bảo vệ thành phố New York. Những kẻ địch là ai? Chúng ta chưa thấy mặt những kẻ phản diện chính trong 90 giây trailer Marvel Spider-Man Miles Morales, nhưng có thể nhận diện các tay cóc nhái bị Miles bón hành ra trò. Nhóm chính có vẻ là một băng đảng với đồng phục phát ánh sáng màu tím kỳ lạ như có gắn đèn neon. Nhóm thứ hai mang những bộ exoskeleton màu đỏ phong cách khá giống với Iron Man, nhưng chắc chắn không có liên quan gì đến gã người bàn ủi rồi. Kẻ phản diện được hé lộ chỉ trong nửa giây của đoạn lật xe trên đường khi hắn phóng cực nhanh trước sự truy đuổi của Miles Morales. Dựa theo hình ảnh mờ mờ này, có thể thấy hắn có cùng tông tím với bọn Lola đèn neon ở các đoạn đánh nhau trước đó, nhưng kết cấu trang phục lại khác hơn. Điều đó có nghĩa là nếu cùng băng thì hắn sẽ nằm ở nhóm thủ lĩnh bởi trang phục phức tạp và nhiều công năng hơn đám nhãi nhép. Một điều nữa là với nhân dạng này, nhiều người cho rằng nó khá giống tạo hình của The Prowler, trong khi đó theo cốt truyện thì nhân vật này cũng chính là cậu của Miles Morales. Tuy nhiên điều này cũng chẳng có gì rõ ràng lắm, cái bóng mờ nhòe kia có thể là một nhân vật khác có trang phục na ná The Prowler. Marvel Spider-Man Miles Morales là game như thế nào? Đây là chi tiết không có trong trailer nhưng là thắc mắc chung của nhiều game thủ. Khi đoạn trailer vừa ra mắt, hàng loạt fan đã hỏi trên Twitter về điều này và tài khoản chính của Insomniac Games chỉ trả lời chung chung rằng đây là một bản standalone.
Tất nhiên ai chẳng biết nó là bản độc lập vì chả ai công bố Marvel Spider-Man Miles Morales xong lại nói rằng nó sẽ bán kèm trong đĩa Marvel Spider-Man bản 2018 Remaster cho PS5 cả. Tuy nhiên sau đó ông Simon Reuther, phó giám đốc kiêm lãnh đạo mảng vận hành kinh doanh tại châu Âu của Sony, đã hé lộ trong một bài phỏng vấn với tờ Telegraph rằng: "Tôi cho rằng bạn có thể gọi nó là một bản mở rộng và một bản nâng cấp của phần game trước." Dựa trên phát biểu này, game thủ có thể hiểu Marvel Spider-Man Miles Morales là một bản mở rộng chạy độc lập, sử dụng lại thế giới của phiên bản trước nhưng được nâng cấp lên để tương xứng với máy PS5 chăng? Về mặt cốt truyện có thể nó là một spin-off nói về Miles Morales và là một bản trung gian mở đường cho hậu bản chính thức Marvel Spider-Man 2. Cuối năm ngoái từng có thông tin rò rỉ cho rằng Sony sẽ công bố một phiên bản Spider-Man vào năm 2021. Đó có thể không phải để ám chỉ Marvel Spider-Man Miles Morales vốn được thông báo sẽ phát hành vào cuối năm nay, mà chính xác là Marvel Spider-Man 2 cho năm sau nếu tin rò rỉ trên là chính xác. Trong 90 giây ngắn ngủi của đoạn trailer đầu tiên, chúng ta đã tìm ra được rất nhiều thứ. Một số có thể lý giải, một số vẫn để lại những câu hỏi cần phải có thời gian và thêm những công bố mới để có thể làm rõ. Chúng ta vẫn còn thời gian rất dài với nhiều đợt công bố tiếp theo ở phía trước. Việc theo dõi để xác nhận các lời đồn đoán hay thắc mắc cũng là một trò chơi thú vị để giết chết thời gian trong lúc chờ game ra đấy chứ. Horizon Forbidden West là bom tấn tiếp theo cho PlayStation 5 tiếp nối Horizon Zero Dawn, vì thế nên trailer game Horizon Forbidden West đã nhá hàng rất nhiều chi tiết bí ẩn chưa được giải đáp. Aloy của chúng ta sẽ đóng vai trò của người giải cứu thế giới, chỉ có điều là lần này cô ta sẽ gặp các kẻ thù khó nhằn hơn rất nhiều. Bối cảnh có đủ lớn cho một tựa game độc lập. Câu chuyện Horizon Forbidden West lấy bối cảnh ở vùng đất nằm ngoài rìa vương quốc của người Kaja, nơi chỉ có mặt trời chiếu đến và đóng vai trò như biên giới tự nhiên của họ. Có một điều rất dễ dàng nhận thấy, đó là Horizon Forbidden West xoay quanh biển, thứ không hề xuất hiện ở phần 1. Về mặt địa lý, phần rìa của Forbidden West nằm tại một vùng đất bí ẩn khi vị Sun King đời thứ 6 là Irith tổ chức tổng cộng 4 cuộc viễn chinh tới nơi này. Địa hình nó trở thành lãnh thổ của người Kaja, nhưng đổi lại là ông ta cũng biến mất tại Forbidden West. Người Kaja biết rất ít về những gì diễn ra bên trong Forbidden West khi hầu hết những kẻ bước chân vào vùng đất này đều một đi không trở lại. Trong đoạn trailer, chúng ta có thể thấy sự xuất hiện của một loại tảo đỏ, thứ giết chết sinh vật và khiến cho chúng từ từ thối rữa. Đây có thể là nguyên nhân chính tại sao Forbidden West nguy hiểm tới vậy. Có thể giả định thứ tảo này đã có mặt tại Forbidden West từ lâu, nhưng sau các sự kiện trong Horizon Zero Dawn, khi Hades bị tiêu diệt thì nó mới phát triển một cách không thể kiểm soát như vậy. Mod đã lo sợ rằng Horizon Forbidden West có thể sẽ giống kiểu một phần chơi mở rộng như DLC The Frozen Wilds, khi mà địa điểm của nó chỉ xoay quanh các bãi biển hoặc tàn tích dưới đại dương. May mắn là trong trailer chúng ta cũng thấy Aloy đi qua những khu vực như hoang mạc hay núi tuyết, đồng nghĩa với việc vùng đất Horizon Forbidden West sẽ kéo dài hơn rất nhiều so với những gì mà người Kaja từng biết đến, cũng như còn những thứ bí ẩn mà chưa ai tìm thấy được. Ai sẽ là nhân vật phản diện chính? Hiện tại vẫn chưa rõ Aloy sẽ đối đầu với ai hoặc thứ gì trong câu chuyện của Horizon Forbidden West. Nếu như ở phần trước thì cô ta phải ngăn chặn âm mưu xóa sổ thế giới của Hades, thì lần này có lẽ mọi thứ sẽ xoay quanh việc cứu sống các sinh vật đang bị đám tảo đỏ xâm thực. Nhưng ở Horizon Forbidden West thì mọi việc hơi khác một chút, vì sau các sự kiện diễn ra trong phần 1 thì hiện thế giới đã không còn bị Hades đe dọa, nhưng con người thì khác. Như chúng ta đã thấy trong trailer, có sự xuất hiện của ít nhất là 2 bộ tộc mới. Một trong số đó có vẻ như đã tìm được cách điều khiển đám thú máy và trang bị cho chúng như thú cưỡi, những con nhìn giống ma mút ở cuối trailer. Nếu như bạn không nhớ thì trong cốt truyện Horizon Zero Dawn, vị vua Sun King hồi trước đã cho tổ chức hiến tế nô lệ bằng cách quăng cho đám thú máy ăn thịt. Vậy nên, bộ tộc mới này có thể sẽ nổi lên để chống lại người Gaza để trả thù. Aloy cuối cùng sẽ đánh nhau với con trùm Metodival. Metodival là những cỗ máy mẹ có vai trò đẻ ra những con Karyot với số lượng lớn. Thứ được gọi với cái tên Pharaoh Plague cũng là nguyên nhân cho sự diệt vong của thế giới hiện tại, biến trái đất chúng ta thành một nơi hoang dã với hàng đống thú máy và chúng ta đã thấy. Trong câu chuyện Horizon Zero Dawn thì Metodival được nhắc tới rất nhiều, cả về mức độ quan trọng lẫn độ nguy hiểm của nó, nhưng đáng tiếc là Aloy chưa bao giờ có cơ hội được đối đầu. Có nhiều nguyên nhân, nhưng chủ yếu là do các Metodival đã bị phá hủy hoặc ngắt hoạt động rất nhiều năm, do đó theo lý thuyết chúng không thể sống trở lại. Hơn nữa kích thước của đám Metodival này là rất lớn. Những cỗ máy như vậy sẽ như một con rết khổng lồ to bằng cả quả núi, nên việc Aloy tiêu diệt nó coi bộ hơi bị bất khả thi. Có điều ở trailer Horizon Forbidden West chúng ta đã thấy cảnh Aloy chạy qua một con Metodival gần bãi biển. Do đó rất có thể con siêu quái thú này sẽ lần đầu tiên thức giấc và đem lại cho người chơi một trận đánh trùm hoành tráng. Silence đang có âm mưu gì? Nhân vật chủ đạo trong câu chuyện Horizon Forbidden West chắc chắn sẽ là Silence, tay kỹ sư bí ẩn đã giúp giải phóng Hades và gián tiếp gây ra thảm họa suýt hủy diệt thế giới. Ở cuối phần 1 chúng ta đã thấy Silence bắt giam được Hades và đang trên đường đi tới một nơi nào đó. Lần này ông ta xuất hiện trong Forbidden West khi đang chỉ huy những thổ dân bản địa bắt đám thú máy.
Có vẻ như Silence đã truyền lại cho họ kiến thức để lây nhiễm đám thú như cách mà Hades đã sử dụng nhằm điều khiển chúng. Silence là nhân vật rất bí ẩn, ông ta không thuộc bất cứ phe phái nào mà chỉ hoạt động vì lợi ích bản thân. Silence có ám ảnh cuồng nhiệt với các kiến thức từ thời đại cũ, vì thế mà sẵn sàng làm mọi thứ để đạt được mục đích. Một điều nữa là Hades vẫn còn sống cùng với Silence, thế nên chỉ cần đặt vào môi trường thích hợp thì nó vẫn có thể tái khởi động cái dự án hủy diệt thế giới như phần 1. Hiện chưa rõ mục đích của Silence thông qua trailer Horizon Forbidden West là gì, nhưng bất kể lý do ra sao thì một kẻ nắm kiến thức lớn và có hành vi quái dị như vậy cũng rất phiền phức. Những loại thú nào xuất hiện trong Horizon Forbidden West? Cũng như thường lệ, tất cả các phần chơi mới đều sẽ giới thiệu các loại thú máy mới, nhưng Horizon Forbidden West chúng ta có thể nhận thấy một điều là chúng mang phong cách biển nhiều hơn. Có một điều kỳ lạ là đám thú máy trong Horizon Forbidden West có vẻ không hung hăng như những người anh em trong phần 1, đặc biệt là con rùa máy mà Aloy chạm mặt trong trailer. Nếu để ý thì bạn sẽ thấy nó đóng rất nhiều rong rêu trên mai, dấu hiệu do không hoạt động trong thời gian dài. Điều này khá kỳ lạ vì hầu hết đám thú máy đã nổi điên sau dự án Red Hunt, việc chúng nằm im không săn mồi là rất không hợp lý. Có thể giả thuyết là vùng Forbidden West tồn tại một mạng lưới thông tin riêng biệt, do đó Hades tải mã độc vào hệ thống thì nó chưa lan tới đây được. Điều này cũng giải thích vì sao Silence phải dùng đám thổ dân để lây nhiễm chúng lại từ đầu. Ngoài ra, cái ảo ảnh hình rồng dưới tàn tích cũng có thể là một loài thú máy mới, cho thấy tại Forbidden West có tồn tại một nền văn minh cổ đại lớn với những công nghệ tiên tiến vẫn còn hoạt động cho đến ngày nay. Cuối cùng có thể chúng ta sẽ thấy một trận đại chiến giữa đám thú máy với nhau, khi ở cuối trailer, những con voi khổng lồ được trang bị chẳng khác gì đám Mumakin trong Lord of the Rings cả. Resident Evil 8 Village. Sau quãng thời gian chờ đợi với nhiều tin chim lợn về sự tồn tại của trò chơi, cuối cùng Resident Evil phần 8 đã được Capcom chính thức công bố. Có cái tên ạt hóa là Resident Evil Village, 4 chữ cái đầu tiên đại diện cho số 8. Trò chơi nhận khá nhiều tin đồn trước đây nhưng đồng thời cũng đặt ra thêm nhiều câu hỏi mới cho game thủ. Một game sẽ phân tích những gì mình nhận ra trong đoạn trailer này và kết hợp cùng các thông tin từng bị tiết lộ để đem lại cho các bạn một cái nhìn rõ ràng hơn về Resident Evil 8 Village. Resident Evil 8 Village sẽ là tựa game đen tối và ghê rợn nhất. Dust Golem, một tay có số má trong làng game bởi chuyên leak sản phẩm của Capcom đã tiết lộ rằng những fan của Resident Evil sẽ được thấy những hình ảnh gây sốc nhất từ trước đến nay trong Resident Evil 8. Cho đến lúc này, RE8 là tựa game Resident Evil đen tối và ghê rợn nhất. Hãy sẵn sàng cho một số kẻ địch có ngoại hình tởm lợm nhất trong cả series. Đây quả là một thông tin gây nức lòng các fan của Resident Evil, bởi trong quá khứ, trò chơi đã có không ít kẻ địch mang hình dạng xấu đến mức xúc phạm người xem, nhưng đồng thời chúng cũng góp phần tô đậm không khí của trò chơi, chẳng hạn như William Birkin qua các dạng tiến hóa của G-Virus. Những thông tin bị leak nào được xác nhận là đúng? Theo những gì Mọt nhớ được, các thông tin bị leak vài tháng trước đây nói rằng Capcom sẽ tiếp tục thay đổi dòng game Resident Evil với phiên bản mới. Trò chơi sẽ là một trải nghiệm folk horror, tạm hiểu là kinh dị dựa trên các truyền thuyết dân gian và nghiêng về yếu tố tà giáo. Bên cạnh đó, mụ phù thủy có khả năng giải thể thành sâu bọ và tái hiện ở nơi khác, cũng từng được nhắc đến trong các thông tin leak trước đây, cũng có trong game. Bạn có thể nhận ra rằng thông tin này hoàn toàn chính xác với những hình ảnh, biểu tượng và nghi thức xuất hiện trong trailer. Tại thời điểm 0 phút 53 giây, trong trailer khi Capcom cho thấy hình ảnh Ethan nhớ lại thời mình và người vợ Mia còn có cuộc sống bình thường, Mia cũng có nhắc đến "It's just a local tale", nghĩa là chỉ là một truyền thuyết địa phương. Motto sẽ nói rõ thêm về yếu tố tà giáo này trong phần kế tiếp của bài viết. Bài thơ của Mia đọc có nội dung như sau: xưa kia có một cô bé đi cùng mẹ để nhặt dâu cho cha mình. Đó là một công việc khó khăn. Cánh rừng chào đón họ với sự im lặng đen tối và lạnh lẽo. Các bụi cây đều không có trái. Quyết tâm tìm được dâu, con nhóc rời khỏi bàn tay của mẹ và biến mất vào rừng. Tiếng kêu lo lắng của người mẹ nhanh chóng phai nhạt khi cô bé chạy qua dây leo và tiến sâu vào trong rừng. Ở đây, lời Mia đọc là Mother's Worry Cries, nhưng ngoài nghĩa là khóc, Cries cũng có nghĩa là tiếng kêu gào. Thông tin về sự xuất hiện của một ngôi làng với những đối thủ do Dust Golem tiết lộ cũng là chính xác. Anh mô tả rằng mình được thấy một đoạn video gameplay khi nhân vật chính di chuyển trong một ngôi làng và những kẻ địch của anh ta. Đó là những sinh vật giống zombie, mặc giáp trụ và vũ khí kiểu trung cổ, cộng thêm những sinh vật nửa người nửa thú ở thời điểm 2 phút 13 giây trong trailer. Rõ ràng chúng ta đang thấy một người sói gào rú dưới ánh trăng. Một thông tin khác chưa được xác nhận nhưng có vẻ đúng là việc đứa con của Ethan và Mia bị biến thành vũ khí sinh học. Trong trailer, một số hình ảnh trẻ em xuất hiện dù rất ngắn cho thấy đứa trẻ đó sẽ đóng một vai trò nào đó trong game. Nếu kết hợp cùng với thông tin của cả Ethan và Mia đều đã bị nhiễm nấm trong Resident Evil 7, Ethan nhận khả năng phục hồi cực nhanh từ đó. Rất có thể đứa trẻ này sẽ bị lợi dụng làm vũ khí tương tự Evelyn trong RE7. Sự xuất hiện của những kẻ dị giáo. Ở thời điểm 1 phút 33 giây trong trailer, có hình ảnh khá giống một bào thai nằm giữa vòng tròn với 4 cánh chim hay cánh quạ. Xuất hiện chỉ trong nháy mắt nhưng nếu tinh ý, bạn có thể bắt gặp các hình vẽ mô tả nó xuất hiện vài lần trong trailer, chẳng hạn vào lúc 1 phút 35 giây và 1 phút 49 giây.
Những người đàn bà bí ẩn ăn mặc kiểu quý tộc châu Âu thời xưa xuất hiện trong game cũng sặc mùi tà giáo. Chẳng hạn khi người phụ nữ đội mũ rộng vành làm gì đó với cánh tay của Ethan, Mọt nghĩ rằng đây là cảnh hút máu bởi máu của Ethan chứa nấm trùng E-Type. Các câu đố trong Resident Evil 8 Village. Giữa đoạn trailer công bố Resident Evil 8 Village khá ngắn ngủi, Capcom cũng kịp nhét vào đó hai câu đố khiến người ta cảm thấy đau đầu. Đó là cánh cửa lớn với các lỗ hổng hình tròn ở thời điểm 1 phút 37 giây và biểu tượng Umbrella ở giữa với 4 huy hiệu bao quanh. Mọt tin rằng game thủ sẽ phải tìm các vật phẩm nhét vừa những lỗ hổng bên cánh cửa và 4 huy hiệu xung quanh bức tượng Umbrella Corporation để có thể mở một thứ gì đó trong game. Chris Redfield chuyển sang đóng vai phản diện. Capcom mở đầu trailer của mình với dòng chữ History comes to a close. Đây có thể là điềm báo cho sự kết thúc câu chuyện của một nhân vật nào đó trong series Resident Evil. Trong những nhân vật ít ỏi mà trailer hé lộ, có hai cái tên thỏa mãn điều kiện này là Ethan và Chris. Nhưng điều mà Mọt tôi cảm thấy lo ngại hơn là việc Chris có thể không còn là chính mình, đặc biệt là sau cái chết của một chiến hữu trong tiểu đội Silver Dagger. Nếu bạn còn nhớ, Resident Evil 7 kết thúc khi Chris Redfield giải cứu Ethan cùng nhóm đặc biệt của Blue Umbrella. Nhưng tổ chức này vốn không được tín nhiệm cho lắm, dù cho những gì họ làm đều bất hợp pháp. Bên cạnh đó, một trong số những hình ảnh mà Capcom thông bố cùng với tựa game Resident Evil 8 Village cho thấy Chris Redfield gặp vấn đề với thứ gì đó trông như nấm E-Type trên mặt mình. Đến cuối trailer, Capcom lại một lần nữa làm Mọt tui lo lắng cho số phận của Chris khi anh nói "Sorry Ethan, do nhả 5 phát đạn vào một ai đó trên nền nhà." Rất có thể là Mia, trong khi Ethan gào lên "Why?" Ở thời điểm xảy ra RE8, Chris Redfield không còn là chàng chính trẻ đầy nhiệt huyết với lòng chính nghĩa ngập tràn mới tham gia vào Star, mà đã trở thành một chiến binh dày dạn gần 50 tuổi. Lý do Mọt đưa ra con số này là vì Chris sinh năm 1973, các sự kiện trong Resident Evil 7 diễn ra vào năm 2017 và Resident Evil 8 hẳn có câu chuyện nối tiếp theo sau. Tuy nhiên, có thể các nhân vật chính của chúng ta vẫn sẽ sống sót sau Resident Evil 8 vì ba lẽ. Một là dòng game Resident Evil nổi tiếng, nhát tay trong việc giết chết các nhân vật, trừ Steve khốn khổ. Hai là các thông tin bị leak nói rằng nội dung game sẽ có rất nhiều trường đoạn trong ảo giác. Bối cảnh RE8, Village diễn ra tại Transylvania. Bên cạnh đoạn trailer công bố Village, Capcom còn tung ra một video thông điệp về dự án. Trong video này, có thể thấy Resident Evil 8 Village sẽ sử dụng hệ thống hòm đồ giống với Resident Evil 4, đồng nghĩa người chơi phải sắp xếp vật phẩm cho gọn gàng nhằm mang theo được nhiều item nhất có thể. Thế nhưng thứ đặc biệt cần chú ý nhất đó chính là đơn vị tiền tệ ở góc phải của mỗi màn hình. Có vẻ như Village sẽ đánh dấu sự xuất hiện của một nhân vật tương tự như The Merchant để người chơi có thể buôn bán trao đổi vật phẩm với NPC này. Ngoài ra, bạn cũng có thể thấy đơn vị tiền tệ này được định danh là đồng lei. Nếu bạn chưa biết thì ngoài đời thật lei hay leu là đơn vị tiền tệ chính thức của Romani, khả năng bối cảnh của RE8 diễn ra ở đâu đã được xác định một cách không chính thức. Ngoài ra nếu nhắc về đất nước lỗ Mani thì hầu hết đám ma cà rồng, ma sói, phù thủy hiển nhiên đều xuất phát từ vùng đất Transylvania đầy bí ẩn. Có khi nào chính vùng đất Transylvania ma quái kinh điển với những lâu đài cổ cùng những truyền thuyết ám ảnh mà tiêu biểu là ma cà rồng sẽ là bối cảnh chính của RE8 Village chăng? Trên đây là tất cả những gì mà Mọt tui muốn nói sau khi xem xong trailer của Resident Evil 8 Village và dành ra một chút thời gian để ôn lại các tin đồn về trò chơi từng xuất hiện trong quá khứ. Trò chơi dự kiến sẽ phát hành trong năm 2021, nhưng chúng ta có thể sẽ được biết thêm nhiều thông tin nữa trong những ngày tháng 6 này bởi hàng loạt sự kiện về game thay thế cho E3 2020 sắp diễn ra. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Mọt Game. Các bạn đừng quên like để ủng hộ bọn mình và bấm theo dõi để nhận được những thông báo khi bọn mình upload những video tiếp theo nhé. Một lượt theo dõi của các bạn sẽ giúp bọn mình có thêm kinh phí làm tiếp các video để đem đến những thông tin bổ ích dành cho game thủ đó. Ngoài ra, nếu các bạn muốn trao đổi về game hoặc có những yêu cầu nào cho những video tiếp theo, các bạn có thể like fanpage Mọt Game và tham gia group gia đình nhà Mọt Game của bọn mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.